Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay thì mình có một cái chương trình sale rất là lớn các bạn ạ. Một cái ưu đãi tuyệt vời mình muốn chia sẻ cùng các bạn. Cái dịp cuối năm này thì Banggood đang có một cái chương trình sale này, các bạn nhìn cái đôi tất không? Đó, cái đôi tất này chính là một cái sản phẩm bí mật các bạn ạ. Cái sản phẩm bí mật này thì các bạn lưu ý này, nó sẽ không hỗ trợ đổi trả này, cũng như là những cái phản hồi này đó. Tuy vậy thì nó có một cái lưu ý là cái giá trị của cái sản phẩm các bạn nhận được này nó sẽ luôn cao hơn những gì chúng ta phải trả này. Nói chung là nó sẽ là một cái món quà bất ngờ cho cái dịp năm mới các bạn ạ. Và cái món quà này thì thực sự là nó có rất là nhiều các bạn. Đây này, nó có rất là nhiều này. Đó, nhưng với kinh nghiệm của mình thì mình chỉ chia sẻ với các bạn hai cái món rất là ngon như thế này. Đầu tiên là cái sản phẩm 19 đô các bạn. Tại sao mình biết nó ngon thì các bạn để ý này, ở đây là cái mục security này, camera đó. Ví dụ mình sẽ kích vào đây chẳng hạn nhá. Và các bạn thấy ở đây có một cái điểm nữa này, đó chính là cái brand này, Xiaomi đúng không ạ? Thì khi mình kích vào đây này, các bạn có thể nhìn thấy này, nếu mình chọn Mi này, Xiaomi thì các bạn thấy không? Nó chỉ có mấy cái camera này thôi. Nếu như mà các bạn mua được một cái sản phẩm ngẫu nhiên là cái này chẳng hạn đi, rõ ràng là với cái mức giá 19,9 đô này thì nó vẫn rẻ hơn cái giá gốc đúng không các bạn? Kiểu gì các bạn cũng có lời à. Nếu như mà cái sản phẩm của chúng ta nó là cái camera này chẳng hạn thì cái khả năng các bạn lời rất là lớn. Bởi sao mình nghĩ là nó sẽ ra cái sản phẩm này? Bởi vì ở đây là các bạn thấy này, cái sản phẩm của chúng ta nó giảm tới 71% các bạn ạ. Rất là nhiều nha, 71%. Bởi vậy thì khả năng cao là nó sẽ là những cái sản phẩm ở đây, những sản phẩm có giá trị cao hơn các bạn ạ. Đó, bởi vậy cái sản phẩm này rất là ngon nha. Ok, 19,9 đô, tuyệt vời các bạn ạ. Và cái sản phẩm thứ hai, mình muốn chia sẻ cùng các bạn đó là cái đèn pin các bạn. Đèn pin sử dụng pin 18650 và cái thương hiệu là Convoy. Bây giờ mình có thể vào nha, 18650 này. Sau đó mình sẽ chọn cái thương hiệu Convoy hạn ở đây này. Các bạn thấy không? Đèn pin Convoy thì với cái kinh nghiệm chia sẻ các cái clip về đèn pin lâu năm của mình thì chắc chắn sẽ không có cái sản phẩm nào với giá 10 đô nha các bạn. Nó sẽ ít nhất là khoảng 12 đô. Và mình nghĩ là nó sẽ rơi vào cái sản phẩm Convoy S2 cộng này này. Cái khả năng cao là sẽ là Convoy S2 cộng các bạn. Đây cái sản phẩm này này. Đó, rất lớn, khả năng rất lớn là Convoy S2 cộng. Và các bạn để ý này, Convoy S2 cộng thì thường của giá của nó cũng rơi vào khoảng tầm 13 đô các bạn. Chưa kể phí ship nha các bạn. 13 đô chưa kể phí ship. Ở đây thì tất cả những sản phẩm của chúng ta thì đã bao gồm phí ship rồi này. Các bạn thấy không? Quá tuyệt vời đúng không ạ? Với cái sản phẩm camera này thì nó thực sự hữu ích cho cái dịp cuối năm các bạn. Tết nhất lễ Lạt thì chúng ta còn đi chơi, có một cái camera ở nhà để quan sát thì cũng rất là tuyệt vời. Và đi chơi thì cái đèn pin này thì cũng rất là ok rồi đúng không ạ? Cái đèn pin đâu rồi nhỉ? Cái đèn pin đây. Đó, khi chúng ta đi chơi thì nhiều khi chụp ảnh vào buổi tối có một cái đèn tắt ở túi nó cũng an tâm hơn đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ mua cái camera này trước. Sau khi thêm vào giỏ hàng thì đây là cái sản phẩm của chúng ta các bạn ạ. Cái sản phẩm may mắn cho cái năm 2020, dịp cuối năm. Các bạn thấy giá của sản phẩm này nó sẽ chênh lên một chút do là chúng ta có cái phí bảo hiểm các bạn. Các bạn đừng bỏ cái phí bảo hiểm này đi nhá. Cái phí bảo hiểm thì các bạn có thể bỏ ở đây cũng được này. Đó, cái phí bảo hiểm các bạn bỏ đi cũng được, nhưng mà theo mình thì các bạn nên để cả. Bấm đặt hàng. Rồi, ở đây các bạn chọn cái phương thức thanh toán của các bạn nha. Các bạn thấy không? Đây này, 19,9 đô này, ok rồi. Mình không biết là mình có nên mua cái đèn pin này không nữa các bạn. Nghe có vẻ cũng hấp dẫn lắm. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua cái clip ngắn này các bạn có thể lựa chọn được những cái sản phẩm giá rất là tốt ở trên Banggood. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.